chính xác là Japanese, mấy cái đó cũng như là mấy cái quán hiểu không? American Japanese American style đúng không? Mấy cái quán này á, mấy quán ăn chơi của mình á, hiểu không? Yeah, nó có fish, nó có ấy mà nó có mấy cái loại món ăn chơi. Anh nghe là hay là nhiều khi ở cái chỗ nhà hàng của anh á, anh trải biến nó làm cái kiểu mà mấy cái quán nhà hàng Việt Nam truyền thống nhà Á rồi kiểu này thích á. Nếu trên lầu á, mai mốt á, tại nếu ông chủ nhà mà hợp tác với anh á, tại ông muốn mở một cái nhà hàng trên lầu cho con của ông 3.000 mấy square foot rồi. Mình sao? If I get into that, watch. Nhưng mà mình làm cái mô hình giống như món ngon đi là thành công, đừng có nói gì hết á. Lẩu với nướng. Lẩu với nướng mình làm mấy mô hình như vậy á là nhìn nó mới xôn xao. Tại mùa hè ăn đường mùa đông ăn đường đúng không? Thấy mấy không cái lẩu Vũng Tàu đây hả? Thấy không? Chỗ nào lấy cũng đặt cảm giác vậy ha. Lẩu Việt Nam mình kìa, biết bao nhiêu loại. Mình làm mình decoration hơn kiểu mà truyền thống như vậy đó. Kita